Trước giờ em quen thường á là có hai loại phụ nữ là lớn hơn với nhỏ hơn, mà nhỏ hơn á thì thường nói em già quá, còn lớn hơn á thì thường nói em con nít quá. Em thì em thích những anh chàng suy nghĩ chín chắn tí. Tại em mặc dù trẻ nhưng mà cũng hơi suy nghĩ hơi già. 22 tuổi, trẻ, năng động mà không có bạn trai. Tìm không ra. Với lại những cái đối tượng em gặp thì thường là bằng tuổi em mà em không thích bằng tuổi. Thích lớn hơn bao nhiêu? Thích lớn hơn nhiều càng nhiều tốt. Em tên Phạm Phúc Nguyên. Phúc Nguyên làm nghề gì? Em đang công tác trong văn phòng đảng ủy. Làm lâu chưa? Cơ quan nhà nước. Dạ cũng 2013 tới giờ. Và bây giờ mời bạn nữ bước ra sân khấu. Dạ em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào tất cả các bạn khán giả. Rồi chào em tự giới thiệu về mình. Dạ em tên là Hạnh, năm nay em 22 tuổi, hiện nay em đang làm nhân viên marketing của công ty thực phẩm Hồng Yến. Hạnh tự giới thiệu mình về cái sở trường của em chẳng hạn hay sở thích. Dạ sở trường em thì em thích hát với lại cũng thích nấu ăn. Nói chung là nấu ăn thì nấu ăn được cả ba miền luôn, nhưng mà ăn ngon hay không là vấn đề ở người ăn. Rồi mở màn vô hát cái cho nó xôm đi. Đó. Dạ mấy bữa nay cũng cảm cho nên là hát cũng hơi khó, nên là hát một bài để vui vui thôi. Rồi vui vui. Một con vịt xẻ ra hai cái cánh, nó kêu rằng cáp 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 cạp cạp cạp. Gặp hồ nước nó bị bõm, lúc lên bờ vẫy cái cánh cho khô. Bình thường hay hát là hát vậy không á hả? Dạ không. Bình thường thì tùy do cảm xúc nữa. Rồi vậy những cái mặt mạnh của mình là nghe rồi, hát rồi, những điểm yếu của mình là gì nè? Bình thường thì cũng có hay quên, với lại đi hẹn thì cũng có giờ dây thun một tí. Không, nữ dây thun chút xíu cũng được, đừng mà đừng nhiều quá. Xí nhiều lắm. Thôi cái đó không được. Ai mà chờ đợi thời gian giờ quý báu lắm em. Dạ. Phí thời gian của nhau. Thời gian đó người ta đi ra biết đâu ta kiếm được mối khác. Rồi bạn nam nãy giờ nghe giọng nó hát của bạn nữ cảm nhận sao em? Em thấy bạn nữ hát cũng hay, giống cháu em. Làm cơ quan nhà nước như vậy thì thời gian chắc là nó cũng đúng giờ, phải đúng giờ giấc đúng không bạn? Cũng 8 tiếng giờ hành chánh thôi, nhưng mà đôi lúc cũng có công việc ngoài nữa. Cũng đẹp trai thế này mà không lẽ tìm không được người yêu trong cơ quan hả? Cơ quan em thì thường là mấy cô không, em nhỏ nhất. Sao bạn dám đăng ký chương trình trên đây? Có xin mấy cô chưa? Cũng có mấy cô cũng muốn giới thiệu con gái cũng này nọ, nhưng mà cảm thấy không hợp. Không có hợp hả? Dạ. Tìm người phụ nữ thế nào mà nó khó đến như vậy? Em cũng không biết nữa, nhưng mà trước giờ em quen thường á là có hai loại phụ nữ là lớn hơn với nhỏ hơn. Mà nhỏ hơn á thì thường nói em già quá. Còn lớn hơn á thì thường nói em con nít quá. Mấy mối tình rồi? Dạ 2. Mối tình mà mới đây nè, chia tay lâu chưa? Dạ cũng 1 năm hơn. Rồi bạn làm cơ quan nhà nước vậy thì sau này lấy vợ rồi có lương bổng có đủ lo cho vợ không? Dạ cái hiện tại thì em đủ sống, nhưng mà chắc lấy vợ thì em cũng phải phấn đấu thêm. Khoảng bao lâu nữa mới lấy vợ? Mẹ em cũng hay hỏi câu này lắm. Em thường nói mẹ em là chắc cỡ nhiệm kỳ nữa. Nhiệm kỳ 5 năm nữa? Dạ đúng rồi. Rồi đó, bên đây 5 năm nữa mới lấy vợ nha. Trời ơi, năm nay là nhiêu mà 5 năm nữa là nhiêu trời? Rồi sao sanh con? Dạ chị Cát Tường, cái nay em 26. Thì nhà cửa thì em cũng có nhà ở trên thành phố, cũng đang ở chung với mẹ. Công việc thì cũng tạm ổn. Thì mình cứ phấn đấu để mà sau này về chăm lo cho gia đình tốt hơn thôi. Em muốn chừng nào lập gia đình? Dạ cỡ 2 năm nữa thôi à. 2 năm nữa thôi? Dạ. Không chờ hơn? Lâu quá sao? Không biết sao. Mình có đặt ra tiêu chuẩn người bạn trai của mình là người như thế nào không? Về tính cách, về ngoại hình? Ngoại hình nhìn được một xíu. Em thì em thích những anh chàng suy nghĩ chín chắn tí. Tại em mặc dù trẻ nhưng mà cũng hơi suy nghĩ hơi già. Mình có đưa ra cái mẫu người lý tưởng của mình là người như thế nào không? Nếu mà ngoại hình thì giống như kiểu anh Hồng Phúc thì cũng cỡ 17, 65, 17 rồi đô tí, nhìn đô một chút. Điểm gì mình không thích ở người đàn ông? Như là hút thuốc, nhậu thì không thích lắm, nên là có chừng mực thôi. 22 tuổi, trẻ, năng động mà không có bạn trai hả? Dạ. Tìm không ra, với lại những cái đối tượng em gặp thì thường là bằng tuổi em mà em không thích bằng tuổi. Thích lớn hơn bao nhiêu? Thích lớn hơn nhiều càng nhiều càng tốt. Rồi để chị coi bên ngoài bên kia coi có tròn trịa 1m7 không nha. Rồi đây 1m9 luôn á. Chào bạn. Dạ. Mắt to dữ ta. Mắt to, mũi cao. Này đen hơn anh Linh à. Linh có đối thủ à? Bạn hút thuốc nhậu nhẹt nhiều không? Hút thuốc thì có, nhưng mà nhậu nhẹt thì cũng ít.
cho khi nào đi công việc thì mới uống tí. Mình có đưa ra mẫu người lý tưởng là người như thế nào không? Thật sự thì em cũng không có đòi hỏi là phải đẹp xuất sắc hay là sao hết, nhưng mà cũng bình thường. Bây giờ nếu mà kéo màn lên thấy cô bên này được nè, tìm hiểu được nè, nhưng mà giờ cổ muốn 2 năm thôi là phải đám cưới, tại cô muốn đẻ sớm. Nếu tụi em tiến tới được thì chắc để hai bên thỏa thuận rồi đi đó. Thì bây giờ đây nè, tôi thỏa thuận giùm nè, giờ 2 năm nữa đám cưới. Thì để từ từ em trả giá cỡ 3 năm. Tại sao vậy? Em cố gắng phấn đấu để có một địa vị gì đó trong xã hội, rồi lúc đó Phấn đấu vì sự nghiệp trước. Thì phải nói rõ, nhiều khi là còn ham tiếc nuối mấy cái cô kia rồi chưa có chấm dứt được hay là cái gì, tôi phải hỏi kỹ tôi bà Mai mà. Dạ không, vấn đề đó yên tâm em không có. Yên tâm. Dạ. Ngoại hình thì được rồi đó, mà thấy có ánh mắt có chút gian dối gì đó. Ta rung thôi chứ gì đâu mà. Nghe rồi cái gì? Thí dụ rồi chịu chờ không? Lỡ trong thời gian chờ ai cướp mất em thì sao anh? Anh không sợ người khác cướp đâu, nhưng mà chỉ sợ là một trong hai có vấn đề thôi. Tại vì bạn em công an nhiều lắm, không sợ cướp. Nay có người thân bạn đi không? Dạ có, ông anh, bạn giai anh, và em chơi cũng thân. Làm chung cơ quan không? Dạ không, ảnh đang công tác ở công an phường 14, quận 11. Rồi, xin chào anh. Dạ. Xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Phượng. Cát Tường. Cát Tường. Dạ. Anh cảm giác rằng với bạn thân của mình thì có hợp tính không? Tùy theo cái Nguyên và Hạnh thôi, chứ không góp ý được. Dạ. Như thấy hai tính hai người đó hợp không? Dạ, Hạnh thì nói chung là hiện tại có công việc ổn định. Đang nói thì cũng có cái suy nghĩ cũng cứng rắn, thì đó qua đó thì Nguyên cũng cân nhắc lại. Rồi nếu cảm thấy đến được trong thời gian tới đây thì nên đến. Mình có đi với người thân không cưng? Dạ em đi với bạn thân của em. Đâu, bạn em đâu? Dạ em chào em Nuôi Linh, chào chị Cát Tường. Rồi, chào em. Em nghe cái quan điểm của hai người này em thấy sao? Hai người này có thể phù hợp đến với nhau được không? Dạ thật ra thì bạn em nó còn trẻ con lắm. Nếu mà anh bên đây mà chấp nhận được cái tính trẻ con của nó thì em nghĩ chắc hai người cũng có thể hòa hợp được. Nhưng mà còn tùy thuộc vào bạn em nữa, chắc phải thôi cứ thử tìm hiểu xem sao. Mà em nhận xét anh bên kia như thế nào? Dạ anh bên đây rất là chững chạc. Chững chạc mà, làm ở văn phòng đảng quỹ phải chững chạc chứ. Gì? Dạ em chào anh. Rồi, chào bạn. 2 năm bắt buộc ha? Dạ không bắt buộc, nhưng mà sớm thì hay hơn, em thấy để lâu quá em sợ quá. Sao sợ? Lỡ bỏ một cái là nghiêm ế luôn, đứng dậy mất tiêu. Sợ bị bỏ. Ai hỏi thì hỏi vậy rủi ai cướp em sao, nhưng mà hỏi vậy thôi, thật ra trong bụng là sợ bị bỏ. Con gái đáng thương lắm, tội. Dạ đúng rồi anh. Tin rằng anh này cũng đã có một suy nghĩ rất là vững chãi rồi. Quan trọng là sự nghiệp. 5 năm nữa phát triển xong cưới luôn. 5 năm không nhanh lắm, các bạn còn trẻ mà ha. Dạ. Có lo. Vì Cát Tường giờ này chưa lấy chồng nữa kìa. Gì liên quan, tôi không muốn thôi, muốn thiếu gì người, đúng không? Dạ đúng vậy. Rồi, chúng ta Cái màn lên. kéo màn lên cho hai người gặp. Dạ em chào anh. Qua tiếp xúc nãy giờ thì anh có đáp ứng đủ yêu cầu của em. Trời ơi, cái gì mà run dữ vậy, bình tĩnh, hít thở vô gì mà nói mà cái má mày giật vậy. Bình tĩnh. Dạ nhìn chung thì cũng được. Thì em có muốn hỏi anh gì không? Nếu như anh đi hẹn hò với bạn gái mà anh chờ lâu quá, anh sẽ như thế nào? Thì anh nói rồi, chắc thì anh đứng anh chờ, nhưng mà anh nói rồi có tật xấu của anh là hút thuốc đó. Thì anh đứng anh hút anh chờ thôi. Một ngày anh hút mấy bao anh? 2 ngày một gói, cũng có khi ít hơn. Thì ví dụ công việc căng thẳng quá thì anh hút hơi nhiều. Anh có bạn thân là con gái không? Có. Em không thích con trai quan tâm con gái thái quá. Nên là nhiều khi các bạn thân con gái thì mấy anh quan tâm kỹ lắm. Thì dĩ nhiên thì trước đây anh chưa có bạn gái thì anh có bạn thân thì dĩ nhiên anh phải lo cho bạn thân, nhưng mà bây giờ thí dụ anh có bạn gái thì anh phải xếp lại vị trí thứ tự chứ. Bạn gái trước rồi mấy bạn thân sau. Hồi đó giờ bạn tỏ tình lần nào chưa? Dạ chưa. Chưa, bây giờ tỏ tình đi đó. Nói sao cho bạn gái tin mình đi. Em là bạn gái nha. Đáp lại. Có tí nữa em bấm chuông thì anh sẽ biết. Chuông đâu bấm. Hết thời gian. Suy nghĩ thật kỹ, quyết định. 1 2 3.
Đứng sát bên nhau, nắm tay nhau đi. Nhanh không? Nhanh gì đâu nhanh, nắm tay mà. Rồi nắm tay là họp luôn á, đi họp luôn. Đây, con mấy vé xem phim. Dạ. Mình tạo điều kiện họp hành trong rạp phim nha. Bạn cảm nhận thế nào khi mà nắm tay người con gái bên cạnh? Mất cảm giác, rung quá, không có. Gì rung dữ vậy? Bạn gái thấy sao? Dạ em. Êm hả? 3 năm nha, hứa rồi đó. Tối thiểu chứ đừng có tối đa. Lý tưởng của em nữa, bây giờ chị hỏi thẳng một câu, em ghét nhất cái gì ở bạn trai của em? Dạ em chỉ có 2 thứ ghét thôi. Rồi thứ nhất là bạn đó không được hút thuốc, tại vì em không ngửi được mùi khói thuốc lá. Hút không? Không. Được. Rồi cái thứ hai, dạ thứ hai nữa là bạn đó không có được rung đùi. Đối thủ này là nặng ký với Cát Tường lắm nè. Chào em tên gì? Dạ em chào chị Cát Tường. Em tên là Trang. Trang, năm nay Trang bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 23 tuổi. Trang hiện giờ đang làm gì? Em hiện nay là sinh viên mới tốt nghiệp. Dạ. Bên kia như thế nào? Rồi, để tôi mời chàng trai chúng ta ra. Xin mời. Chào. Mời bạn ngồi. Bạn giống lai Ấn Độ hay Hà Lan gì vậy? Dạ nhiều người nói em vậy. Nhiều người nói vậy hả? Bạn tên gì? Dạ em tên là Nguyễn Nghĩa Hiệp. Nguyễn gì? Nguyễn Nghĩa Hiệp. Nghĩa Hiệp. Cái tên này ấn tượng rồi nha. Có bao giờ bạn làm việc nghĩa hiệp chưa? Dạ cũng thỉnh thoảng. Thỉnh thoảng. Bạn làm ngành nghề gì? Dạ em hiện công tác ở đội cảnh sát trật tự cơ động công an quận 10. Cảnh sát cơ động này chắc gặp các cô gái, chắc các cô gái chạy lạc đường luôn á. Đẹp trai, rất là đẹp trai ha. Mà cho chị hỏi nè, em làm cảnh sát cơ động, em có đi bắt cướp không? Dạ cũng nếu phát hiện cướp thì bắt mình. Gì? Phát hiện gì? Phát hiện gì? Cướp. Cướp hả? Cướp đâu ra? Cướp. Cướp. Tưởng đâu phát hiện cướp. Chị thấy em rất là năng động và rất là tự tin. Em nói em ế là chị không thể nào chị tin được. Dạ cái này thì chắc là cũng do xuất phát từ tính cách của bản thân. Em rất là tự lập, cho nên là khi mà quăng em vào một cái môi trường nào em cũng có thể sống được. Cho nên khi mà em tiếp xúc với một số bạn nam bằng tuổi hoặc một số bạn nhỏ hơn tuổi và thậm chí có một số bạn lớn hơn tuổi đi chăng nữa, thì em thấy là các bạn đó không có chín chắn và trưởng thành bằng em. Tôi thấy bạn bên kia hơi cứng cỏi đấy. Còn bạn thế nào? Đẹp trai này rồi giỏi nữa. Làm cảnh sát cơ động là rất là giỏi phải không? Nhưng tại sao vẫn ế? Dạ cái đó là do tính chất công việc của em. Dạ công việc của em thì thời gian nó không ổn định, nên thường thì không có thời gian tiếp xúc nhiều với các bạn nữ. Bạn có cái mẫu người lý tưởng về bạn gái không? Dạ mẫu người của em thì em thích bạn nữ hơi cá tính một tí. Cá tính là bên này quá cá tính luôn rồi đó. Năng động. Năng động, dễ thương, đừng có ăn chơi rồi đòi hỏi nhiều quá. Em có ăn chơi gì không em? Dạ không, em là gái ngoan chị. Nhưng phải ăn chứ. Dạ thì có ăn nhiều nữa chị. Chị nhìn là chị biết ăn nhiều rồi, em đâu có cần phải quảng cáo gì đâu. Chị hình mẫu lý tưởng của em là gì nè? Dạ thì hình mẫu lý tưởng của em thì cũng đơn giản thôi chị. Đơn giản. Thứ nhất là phải cao hơn em. Rồi, cao cỡ nhiêu được em? Chắc là phải trên 1m70, tại vì hiện nay em là cao 1m68 rồi. Yên tâm, bên đây cao hơn. Rồi còn gì nữa không em? Dạ chắc là phải đẹp trai chị. Trời ơi. Tại vì em đẹp rồi, cho nên bạn của em phải đẹp. Trời ơi. Rất tự tin và rất năng động đúng không các bạn? Nghe hấp dẫn vô cùng luôn. Tôi thích cái tính của bạn. Bây giờ thôi, bây giờ em chị không có muốn hỏi những cái chuẩn lý tưởng của em nữa. Bây giờ chị hỏi thẳng một câu, em ghét nhất cái gì ở bạn trai của em? Dạ em chỉ có 2 thứ ghét thôi. Rồi. Thứ nhất là bạn đó không được hút thuốc, tại vì em không ngửi được mùi khói thuốc lá. Có hút không? Dạ không. Không. Được. Rồi cái thứ hai? Dạ thứ hai nữa là bạn đó không có được rung đùi. Có rung đùi không? Bây giờ có rung à? Dạ thỉnh thoảng. Thỉnh thoảng hả? Có thỉnh thoảng rung đùi. Tôi hay rung lắm mà lý do tại sao tôi hỏi tại sao bạn lại không thích rung đùi là sao? Có ảnh hưởng gì tới yêu nhau đâu? Dạ tại vì khi mà em ngồi em không bao giờ em rung đùi hết trơn á. Bạn không rung mắc mới gì bạn cấm người ta rung. Thì khi mà em ngồi cạnh người ta thì người ta hay rung đùi, và cái điều đó làm cho em cảm thấy Khó chịu. chóng mặt và cảm Thật thấy ra khó chị chịu. hỏi cho vui thôi chứ chị cũng rất ghét những cái người mà hay rung đùi. Nhưng mà chị thì không phải là chóng mặt, mà chị thì chị mê tín dị đoan. Tại vì ta nói những người mà rung đùi là ngồi giữ tiền cũng được, cứ rung hoài tiền nó ra hết trơn à. Nên chị không có thích. Ngắn gọn chị rất là đồng quan điểm với em cái chuyện là không rung đùi. Bây giờ tôi hỏi bạn nam, cái nhược điểm lớn nhất của bạn là gì? Dạ nhược điểm lớn nhất của em là mau nước mắt.
cho cái này lạ nha. Làm cảnh sát cơ động mà mau nước mắt là sao? Mạnh mẽ là do tính chất công việc thôi. Còn thực tế thì em sống rất là tình cảm. Hấp dẫn quá, tò mò quá. Em ơi, chị rất là tò mò. Chị muốn là diện kiến dung nhan của em. Nhưng mà trước khi mà chị nhìn em thì chị muốn hỏi em, thường thì em khóc khi nào? Nếu mà không phải gặp cướp khóc thì em khóc cái lúc nào? Dạ thường thì em khóc nhiều nhất là khi xem phim. Phim gì mà khóc? Phim gì? Dạ phim tình cảm Hàn Quốc. Trời ơi. Thôi cho Tường qua, Tường nhìn mặt đi rồi Tường nói tiếp. Bây giờ cảm xúc dâng trào quá rồi, không thể nào mà kìm nén nổi nữa hết trơn á. Xem phim Việt Nam á. Hip hop quá trời, mặc áo phải rách rách mới chịu nha. Em bữa nào chị đóng cái phim nào mà nó mít ướt át xíu, chị điện thoại cho em coi em khóc ủng hộ nha. Nha cưng, nhớ nha. Rất là dễ thương em. Nhưng mà chết rồi, lo hỏi ba cái chuyện khóc lóc quên coi cái chiều cao rồi. Chị sợ chắc không có cao giống cái chuẩn em muốn quá em ơi. Chị quên, chị xin lỗi em, chị quên coi cái đó là chị nôn nao cái chuyện khác. Nhưng mà được, đẹp trai. Anh sẽ qua xem mặt giùm em ha. Nhưng mà cái mẫu người bạn gái em tưởng tượng bên đó như thế nào? Dạ thì em thích bạn gái cũng hơi tròn tròn, dễ thương. Có nặng ký không? Giống ca sĩ Miu Lê là được. Tròn giống Miu Lê hả? Tròn Miu Lê. Tròn do. Rất có duyên. Người ta nói có đồng tiền đẹp nữa mà giỡn hoài anh. Đẹp. Rồi chúng ta sẽ gặp nhau. Nào xin mời. 2 phút. Đem đâu kéo lên. Trong người sao mà nó hừng hực vậy đó không biết. 2 phút bắt đầu. Chào bạn. Chào bạn. Mình rất vui khi được biết bạn. Có lẽ thì nãy giờ nghe bạn nói bên kia thì mình cũng cố tưởng tượng trong đầu là mình sẽ gặp người như thế nào. Nhưng mà khi kéo rèm lên thì thật sự là thấy bạn dễ thương và có tài. Nếu mà quen một người bạn trai mà mau rơi nước mắt thì như vậy bạn có thích không? Thật ra thì mình cũng hiểu được, bởi vì mình xem phim mình cũng rất là hay khóc. Bạn có thích đi du lịch không? Thực ra thì trước khi mà thi vào trường cảnh sát thì mình thích làm hướng dẫn viên du lịch. Nhưng bây giờ không có đi được, bây giờ phải đi trực. Rồi hết giờ. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định hẹn hò hay không. Và bây giờ các bạn hãy suy nghĩ thật kỹ, cảm nhận một cách sâu sắc nhất và đưa ra quyết định của mình. 1 2 và 3. Tại sao em lại không đồng ý? Chứ chị là chị thấy cái anh chàng này là chị mê lắm. Nếu là chị thì chị đồng ý liền, chị chọn ngay. Em như lúc đầu em nói là em cần một người bạn trai em có thể dựa vào. Ví dụ như khi mà em hét lên vì sợ ma thì em có thể có một bờ vai để em dựa vào, chứ không phải là người đó cũng chạy cùng với em. Thấy chưa, bạn trai thấy sao? Khi bạn nhấn nút đồng ý nhưng bạn nữ nói vậy thì cảm nghĩ của bạn như thế nào? Dạ em nghĩ cũng bình thường thôi. Nếu mà cái nhược điểm của mình mà trúng cái người ta không thích thì chịu chứ biết sao vậy. Nếu mà em quen một cô gái mà nếu mà đi có gặp ma hay là gì nọ thì em cũng sẽ cố gắng để động viên và bảo vệ. Bạn gái rất là dở. Tôi nói bạn nghe, cho dù bạn trai sợ ma đi nữa mà Thì thôi ở nhà giùm tạm đi, để dành mua cái nào lớn hơn, chứ cái đó nhiều khi xài không đủ, phí. Dạ em cũng vậy đó. Ví dụ như giờ người ta nói anh ơi mà có loại son mới ra Yurika đó, nhưng nhà em còn em quá trời son luôn, nhưng mà Yurika mới ra bộ 5 cây 5 màu. Đó là gì? Dạ em là Nguyễn Nhật Quang, sinh năm 1987, quê quán là Tư Nghĩa, Quảng Ngãi. Giờ Quang đang làm ở đâu? Dạ mua bán tự do ở bên Tân Phú ạ. Ở thành phố Hồ Chí Minh đúng không? Ở thành phố Hồ Chí Minh đúng không? Rồi mình giới thiệu về mình đi mình. Dạ em chào chị Hồng Vân, anh Huyền Linh, anh bạn kế bên và các khán giả đang xem chương trình hôm nay ạ. Dạ em tên là Nguyễn Thị Ngọc Lan, năm nay em 30 tuổi, em hiện sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em làm tại bệnh viện phụ sản Mê Công, về phòng kế hoạch tổng hợp, về mảng chăm sóc khách hàng ạ. Lan có thể cho đàn trai biết chút xíu ưu điểm và khuyết điểm của mình được không Lan? Ưu điểm của em là dễ gần, thân thiện, có khả năng giao tiếp tốt, có khả năng thuyết phục khách hàng tốt. Bây giờ mình có cái điểm xấu nào không? Em có tật xấu là em nói chuyện chảy nước. Nói chuyện điệu chảy nước đúng không? Em ơi khoan hả, anh nghe cái vụ này anh thấy kỹ nha. Thuyết phục khách hàng tới đó đẻ mà chảy nước
thuyết phục xong mà ta đẻ luôn giữa chừng luôn rồi đó. Em thử coi cái lúc mà em thuyết phục khách hàng á, em sẽ nói kiểu như thế nào mà Ví em dụ nói như là anh em chảy đang nước. đẻ nè, anh đang có bầu nè. Chị ơi, bây giờ tôi muốn tới đó sanh đẻ đó, thì tôi làm sao hả chị? Nói đi đâu thuyết phục nè. Chị chờ em một chút nha, em sẽ tư vấn cho chị. Trời ơi, tôi mắc chị đẻ đang lắm đau rồi. hả? Nhanh lên để tôi coi tới bệnh viện nào nè. Chị sắp tới bệnh viện chưa chị? Hay chị đang ở bệnh viện rồi ạ? Tôi đang ở nhà mà tôi đau rồi. 9 tháng 9 ngày rồi. Chết rồi, vậy mình phải gọi xe taxi đến nhanh nha chị. Tôi đẻ đó tôi được cái gì nè? Trời, chị đến đây sẽ được em chăm sóc tận tình nè. Nhưng mà tôi đẻ đó tôi được cái gì? Bệnh viện em có các bác sĩ chuyên nghiệp và các nữ sinh tận tình chăm sóc chị đó. Trong đó có em là nhân viên chăm sóc khách hàng sẽ hỗ trợ mình nữa từ lúc mọi nơi, lúc mình nào chị cần ạ. Đẻ đâu mắc không? Chi phí nó không đến nổi đâu chị. Trong khả năng của mình em nghĩ vậy á. Rồi chịu đẻ chưa bà nội? Chị sao rồi? Bà chịu đẻ chưa bà nội? Chị sao rồi? Tôi đẻ luôn rồi. Trời ơi, đó thuyết phục vậy đó, anh thấy được không? Dạ tốt ạ. Tốt hả? Bài bản anh. Còn mình là sao? Ưu khuyết điểm sao, giới thiệu cho đàn gái biết đi. Em thì rất là nhiều bạn. Trước đây em tốt nghiệp kiến trúc, làm thì chuyển về làm với gia đình về nghề vải, rồi em chuyển qua bán quần áo, về thời trang. Bán quần áo con trai hơn gái? Dạ đồ nam. Ủa làm sao là cái đó điểm mạnh là đi bán đồ hả? Dạ điểm mạnh hiện tại là cái rất là nhiều bạn. Em giao thiệp rộng đúng không? Dạ đúng rồi. Có tật xấu gì không? Có tật xấu gì không kìa? Tật xấu có nghĩa là chắc phải để bạn nữ khám phá quá. Khám phá? Anh phải nói đây để em biết chứ. Sao thấy có vẻ trau chuốt quá vậy? Tại vì em cũng quen biết với lại mấy anh em thiết kế, cho nên lúc nào là cũng đi ra đường với một tâm thế là lúc nào cũng gọn gàng trau chuốt. Bóng bẩy đó. Bóng hả? Có bóng không? Bóng bẩy, ta phải để chữ bẩy vô. Nhưng mà cái mắt của Linh kỳ lắm. Mắt của Linh là bóng bẩy rất là nhẹ nhàng. Ở ngoài đời em là bạn nam thích em nhiều hay là bạn nữ thích em nhiều? Đến chương trình thì em cũng tìm bạn gái nên em cũng ít gặp bạn gái nhiều. Tức là cái khuyết điểm của em hiện tại đó là chưa dám, không có chủ động trong các mối quan hệ đối với bạn nữ, đúng không? Và tìm hiểu các bạn nữ. Mấy bạn nam thì mấy anh em có như nào thì đó là của người ta. Mình chỉ bạn bè thôi. Tức là cũng có con trai thích, cũng có con gái thích. Thì cũng có một vài người ngỏ lời lên nữa. Có ngỏ lời không? Ai ngỏ lời hả? Dạ có chứ. Ngỏ lời sao? Thì ví dụ như em thích anh thích em vậy đó. Vậy đó. Dạ. Rồi anh trả lời sao? Thì anh thích con gái. Anh thích con gái? À, thấy chưa? Thích con gái, lo cái chỗ đó nhất á. Vậy mà cuộc sống nó hấp dẫn gì? Nói nghe nè, em tưởng tượng về cái mẫu người bạn gái của em phải như thế nào? Ngoan hiền, trắng, cao dễ thương, trẻ, khỏe mạnh, nhanh nhạy lên lẹ, thì trong đó đã có sức khỏe rồi. Là bây giờ em đã sẵn sàng lấy vợ chưa? 34 tuổi rồi đó. Dạ, đã sẵn sàng để lập gia đình rồi chị. Nếu như ví dụ gặp cái người bạn mà ưng ý mình cái là bao lâu thì em lập gia đình? 6 tháng. 6 tháng. Trời, ta nhanh luôn. Dạ, cái đó. Nhưng mà trước khi anh qua gặp đàn gái, em hãy cho đàn gái biết là em đã trải qua cái đường tình duyên như thế nào. Mấy mối tình? Dạ cũng vài mối tình. Mối dài nhất là nhiêu? Cũng vài năm. Tại sao chia tay? Dạ tại vì cô ấy qua nước ngoài, còn mình thì mới cũng trắc trở nên là nhiều cái không hiểu nhau. Rồi sao mà cách lòng rồi đúng không? Chào em gái. Chào anh. Em có mấy mối tình rồi? Dạ em trải qua 2 mối tình. Mối tình đầu tiên là khoảng vài tháng. Rồi. Mối tình thứ hai là khoảng gần 8 năm. 8 năm. 8 năm đây. Dạ. Lý do? Dạ chắc do đó còn trẻ em mê trai anh. Em quen bạn đó vậy em mê trai. Mê trai em mới quen bạn đó. Nhưng mà đừng hỏi lý do tại sao em chia tay bạn đó. Vì bạn em không có ý chí hả? Còn một người ý chí vươn lên trong công việc và cuộc sống. Chứ không phải em mê trai, em yêu bạn 8 năm sao em thấy con trai kia đẹp hơn em bỏ bạn đó? Dạ không có. Thấy chưa, nãy hiểu lầm, nói dễ hiểu lầm lắm á. Mẫu hình lý tưởng của em như thế nào? Dạ cao hơn em, chân thành trong tình cảm. Em thích giống ai nè? Em thích giống thủ môn Đặng Văn Lâm. Đây cũng giống rồi nha. Có nét giống Đặng Văn Lâm á, với bạn nam bệnh á. Được á. Bây giờ á, em ghét điều gì ở đàn ông nè? Dạ em ghét con trai mà hay nhậu nhiều. Nhậu nhiều có không? Lâu lâu cũng có đó nhưng mà không có nhậu. Dạ. Rồi ghét gì nữa? Dạ lăng nhăng. Lăng nhăng, ta đó có mối tình có mấy năm mà. Dạ. Tại vì người ta đi nước ngoài người ta mới chia tay thôi. Dạ anh có keo kiệt không anh? Keo kiệt có không? Keo kiệt á, chắc cũng có.
Chắc cũng có. Chút không sao anh. Là sao? Keo kiệt sao, cỡ keo kiệt nhất của em là sao đâu cưng. Phụ nữ giống như đôi khi muốn mua gì đó mà cái em thấy cái đó ở nhà nó cũng có, thì thôi ở nhà dùng tạm đi để dành mua cái nào lớn hơn, chứ cái đó nhiều khi xài không đủ phí. Dạ em cũng vậy đó. Ví dụ như giờ người ta nói anh ơi mà có loại son mới ra Yurika đó, nhưng nhà em còn em quá trời son luôn, nhưng mà Yurika mới ra bộ 5 cây 5 màu thì anh muốn mua thêm để chơi gì đó mà được không? Dạ nhưng mà cái đó tốt hơn những cái khác thì sao? Xài thử đi. Mấy cái kia cũng tốt. Mua nhiều mua cây thôi, mua cây xài thử không, đi. em muốn mua 5 cây à, em muốn mua 5 cây xài luôn à, được không? Chắc được chứ. Chắc được nhưng suy nghĩ. Nói chung là cậu ấy có một chút gọi là keo nhưng mà tính toán cho gia đình thôi. Dạ. Thấy không? Em gái đi với ai vậy? Dạ em đi với mấy chị đồng nghiệp và chị họ của em à. Rồi, xin mời đại diện đàn gái cho tôi xin ý kiến coi. Dạ, em xin kính chào anh Quỳnh Linh, chị Hồng Vân và chào hai em. Em là chị đồng nghiệp của bé Lan. Thì Lan ơi, chị thấy bên đàn trai rất là dễ thương, hai người rất là xứng đôi. Tiêu chuẩn của em á, với bé Lan là chị thấy đáp ứng hết luôn. Rồi, cảm ơn em. Dạ, cảm ơn ạ. Rồi, Quang đi với ai? Dạ có bố mẹ và em trai và em dâu. À, có bố mẹ chào rồi, bác. xin chào cô chú. Chào hai bác, chào anh ạ. Xin chào MC Hồng Vân và Chào Quỳnh chị. Linh, và xin chào khán giả màn hình nhỏ. Tôi là mẹ của cháu Nhật Quang á. Thì nói chung là bên này nhận xét về cô dâu đây là cô con gái đây là rất là dễ thương. Đến đây thì giống như là mình đã có một cái cơ hội, thì cô nghĩ rằng là con và bạn bên này là cho nhau một cái cơ hội để mình tìm hiểu thêm. Cô nghĩ rằng là con nên về đợi cô nha. Đợi cô á, về mặt mà tình cảm thì con cứ yên tâm đi, về đội cô là phụ nữ, cô sẽ ủng hộ con hết mình đó khi mà có chuyện gì. Trời ơi. Dạ con cảm ơn Tuyệt cô. vời quá. Dễ thương quá. Rồi, cảm ơn hai họ nha. Bây giờ mình mở rào coi hai đội cảm nhận về nhau thế nào. Mở rào. Vấn đề là của Quang đấy. Dạ hồi hộp quá anh. Thoải mái lên nào Quang, thoải mái lên. Dạ Bắt đầu đi Quang. chào bạn. Dạ chào anh. Có gửi những bạn. Dạ em cảm ơn anh. Chúc em luôn lúc nào cũng tươi như hoa. Dạ. Dạ, Em có món quà muốn tặng anh. Em tặng anh cuốn sách đó, đừng bao giờ đi ăn một mình á. Khi nào anh muốn đi ăn hãy rủ em đi ăn chung ha. Nhất định rồi. Dạ. Và có một bài thơ muốn tặng anh nữa. Dạ. Hôm nay bạn muốn hẹn hò, ông tơ bà mối đưa đò xe duyên. Em thì lận đận chung chuyên, vì người chưa đến vì duyên chưa màng. Không cần anh đẹp cao sang, chỉ cần anh tốt sẵn sàng thương em. Thương em lòng phải cho tròn, đừng yêu đừng đến khi còn vấn vương. Đôi dòng bày tỏ yêu thương, mong rằng anh sẽ chung đường với em. Cảm ơn Lan. Đáp lại liên quan. Anh Quang hát đi anh Quang. Anh muốn hát bài gì để tặng em ạ? Bài chân tình ha. Dạ, bài đó em thích đó. Mùa xuân vừa đến, hoa về trên những bàn tay, và em vừa đến thay màu áo mới vì anh. Nguyện cho ngày tháng em đẹp như những sớm mai, những nhọc nhằn chớm quen, nơi cuối đường có em riêng chờ đợi anh. Rồi, hay Cảm ơn quá. anh, hát rất hay ạ. Được rồi đó, về vị trí ngồi đi các bạn. Mình cảm nhận lần đầu tiên gặp mặt như thế nào? Cô gái đáng yêu anh ạ. Em có theo cái tiêu chuẩn của anh đang tìm không ạ? Có. Dạ. Lan thấy mình như nào? Dạ em cảm nhận anh là nhìn anh rất là đáng yêu và dễ thương, đẹp trai hơn em nghĩ. Dạ. Và anh cũng vui tính nữa. Cảm ơn Lan. Dạ. Còn em nghĩ về Lan thế nào, nói cho cô biết đi. Lan có thích du lịch không ta? Dạ có, em thích đi du lịch lắm anh. Dạ, hay đi làm từ thiện nữa. Tốt quá ha. Lan có thể cho mình một tuần được bao nhiêu ngày để mà có thể là mình cùng hẹn nhau ăn uống? Dạ một tuần thì em đi làm từ thứ hai thứ bảy à. Em thì cũng rảnh vào buổi tối thì em có thể sắp xếp đến 2-3 ngày để gặp anh. Dạ. Còn anh như thế nào ạ? Mình thì rất sẵn sàng, rất là vui. Dạ. Lan có thích chơi với lại các cháu hoặc là có hay nói chuyện với bà hoặc các gì hay không? Dạ có, em thích con nít lắm, em hay nói chuyện với dì, cũng hay đi chơi với dì với các cháu ở nhà, hay dạy cháu dạy học. Dạ cháu. Tại vì nhà mình thì các dì rất là đông, Dạ. tới 9 người, phía ngoại phía nội chắc
7-8 người nữa. Dạ. Nên là nếu mà đám tiệc hoặc là có những cái cuộc gặp gỡ sẽ giao lưu rất là nhiều. Dạ. Và mình cũng thích phụ nữ có cái chủ động trong cái vấn đề đó. Dạ. Để mà kết nối gia đình nhiều hơn, kể cả các cháu. Em thích con nít lắm. Con nít. Thì em làm trong môi trường bệnh viện á, thì gặp các bà bầu với em bé thì nhiều nên nhìn mấy bé rất là đáng yêu, thích. Hai người nói chuyện cũng cưng lắm á. Giờ này nè, em hãy nói những cái suy nghĩ tận trái tim của mình về cuộc nói chuyện từ nãy giờ. Giờ tôi đề nghị hai bạn đứng lên nắm tay nhau, bạn nắm tay nhau để cảm nhận cái điện nó có đồng điện không? Đó, nắm tay đi. Nắm hai tay. Nhìn thẳng vào nhau, đừng có nhìn đi đâu hết trơn á. Anh là một người sống rất là đơn giản. Dạ. Yêu ghét rõ ràng và cũng muốn có được một cái người phụ nữ để mà chia sẻ những cái câu chuyện buồn vui. Dạ. Hôm nay gặp Lan thì mình cũng rất là mừng vì gặp được một người bạn rất là đáng yêu, và cảm ơn chương trình rất là nhiều vì đã lựa chọn cho mình cô gái và mình rất là thích. Em cảm ơn. Em cảm ơn lời chia sẻ của anh rất nhiều ạ. Lan cảm nhận Quang thế nào? Em cảm nhận anh là một người mà giống như em đang cần tìm. Không rung tay. Hồi hộp lắm anh. Lâu rồi mới nắm tay trai, hồi hộp. Rồi, về chỗ ngồi đi Quang. Dạ. Đó. Bây giờ chúng ta kiểm tra lại một lần nữa xem những gì đã động lại trong trái tim mình, và kiểm tra thật sự xem đây có phải một nửa mảnh ghép tương lai của mình hay không. Bấm nút là trao duyên đi, bấm nút là cho ta đồng ý hẹn hò và tiến xa hơn nữa. Trước mắt của ba mẹ, bạn bè, người thân và hàng triệu khán giả, chúng ta phải sống thật bằng trái tim của mình các bạn nhé. Bấm nút thật, yêu thương thật, suy nghĩ thật và có trách nhiệm thật với những gì mình đã nói. Sau 3 tiếng đếm chúng ta quyết định điều đó. 1, 2, 3. Hết thời gian. Quang là người bấm liên tục đó các bạn. Nắm tay nhau đi Quang với Lan. Dạ. Em cảm ơn anh Linh, cảm ơn chị Hồng Vân cùng đây là Bây giờ nè, trước mặt bố mẹ của Quang nè, Lan muốn nói điều gì đi? Dạ em chào hai bé, chào anh chị ạ. Hôm nay là tụi con chính thức là hẹn hò, mong hai bé chấp nhận cho tình yêu của hai đứa con ạ. Đó, bắt tay gái gật đầu đó. Mình nắm tay. Dạ, chứ nắm mà. tay. Ủa không phải bắt tay. Nắm tay. Nắm sen tay. Sen tay. Rồi. Ôi da mềm ha. Hôn nụ hôn đầu tiên. Hôn má. Dạ, hôn má luôn hả? Dạ được. Dán cái tóc ra. Em cứ cho anh hôn cùng hôn nhá. Ngọt cái lỗ tai của người ta. Đúng rồi. Có tay có thì càng tốt để chị coi. Cao thì chắc là có cao rồi đó, mà không có to bằng anh Linh. Em Lấy vợ về vợ nó bồi dưỡng nó to. lấy vợ về bà bồi dưỡng cho to. Mà sao em nói là ngoại hình cũng quan trọng thứ gì mà em đưa ra tiêu chuẩn gì mà nhiều quá vậy? Nó đây là hình mẫu lý tưởng nhá, chứ chị còn ngoài đời không sao. Không cần lý tưởng vậy cũng được đúng không? Chỉ cần tốt là được đúng không? Chúc mừng em. Chàng trai Em tên là gì? Dạ em tên là Kiều Diễm ạ. Kiều Diễm. Dạ. Hèn chi quá sức là Diễm Kiều. Diễm hiện giờ là đang làm việc ở đâu? Dạ em bây giờ đang làm nữ hộ sinh tại trung tâm y tế dự phòng huyện Bình Chánh. Vậy hả? Dạ. Làm gì bạn? Nữ hộ sinh ạ. Rồi, để xem bên Nam bạn đang làm gì. Xin mời bạn Nam. Chào bạn. Dạ, em chào anh. Bạn tên là gì? Dạ, em tên Nguyễn Bá Hiệp. Bạn đang làm nghề gì? Em là kỹ sư của công ty cổ phần cơ khí xây dựng Tháp Kim. Bạn làm kỹ sư? Kỹ sư. Kỹ sư về gì? Kỹ sư về kết cấu đây. Bạn đã làm công trình nào? Công trình hiện tại đang làm công trình trên Bình Thuận này. To không? To lắm. Chứa hàng triệu khối nước. Vậy à? Một cái người có tài như vậy, nhìn cũng điển trai như vậy, lịch sự như vậy, tại sao chưa có người yêu? Có lẽ là mình vẫn chưa đủ tinh tế để khống chế tình yêu anh. Chưa đủ tinh tế để khống chế. Hay rồi nha. Ủa tình yêu vậy là phải khống chế hả? Khống chế là sao bạn? Nói chung là nó trong tầm quyền kiểm soát thì mới Em nghe chưa? Nếu bây giờ em làm đối tượng tình yêu của bên đó là em là nằm trong tầm kiểm soát của bên đó nha. Bây giờ chị hỏi em vấn đề chị với Linh đang tranh cãi nè. Bây giờ hiện tại là trước đây em đã có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ 1 ạ. 1. Dạ. Cũng có gọi là chút kinh nghiệm để trao đổi đúng không? Bây giờ chị hỏi em nè, hiện tại bây giờ phụ nữ người ta cứ quan điểm là không cần đàn ông, có con thôi cũng được, nếu thì em nghĩ sao đấy? Dạ theo suy nghĩ của em ấy ạ,
Nếu như mà xác định từ ban đầu mà lấy chồng á thì mình sẽ chọn một người làm sao mà đối xử tốt với mình, rồi biết là quan tâm lo lắng cho gia đình nữa. Thì lúc đấy thì nếu có con thì chắc là nó sẽ hạnh phúc hơn. Đúng rồi, đương nhiên là như vậy. Nhưng mà bây giờ em nghĩ sao việc này, hiện tại giờ nhiều bạn trẻ là không cần đàn ông. Chắc họ giỏi giang quá. Họ giỏi giang quá, còn riêng em là em vẫn cần đúng không? Dạ. Nên hôm nay đến đây ạ. Vẫn cần đó. Thế bây giờ em yêu cầu em cần như thế nào về người đàn ông của mình? Dạ, người bạn trai của em thì cao tầm 1m67 trở lên, có suy nghĩ chín chắn, biết là quan tâm đến người khác, không gia trưởng. Không gia trưởng. Dạ, còn nếu về vấn đề hút thuốc với lại uống rượu bia á thì trong cái mối quan hệ ví dụ giao tiếp này kia thì chút ít thôi, tôi không nhiều. Em không muốn làm thị nở. Không muốn làm thị nở thì là chí phèo hay uống nhiều ấy ạ. Gặp mặt ăn vạ đúng không? Dạ đúng. Quê bạn ở đâu? Dạ em ở Thanh Hóa. Thanh Hóa. Cả hai người đều là cùng quê Thanh Hóa đó anh. Ủa bên đó Thanh Hóa luôn? Dạ Thanh về Hóa Đồng luôn. Hương rồi. Dạ. Đồng Hương thì cảm tình nhiều hơn đúng không? Về quê rồi chung một lượt cũng đỡ ha. Theo bạn thì cái người yêu của mình cần có những cái điểm tốt như thế nào? Điểm tốt người thì em thích một người nói chung cũng phải một cô gái năng động, nói hơi nhiều xíu. Tại sao lại nói nhiều? Vì em nói nhiều quá, cô ấy nói nhiều bớt đi cho em hãm lại. Không thích gì ở người phụ nữ? Người nữ là một cái mà bướng quá chẳng hạn, hoặc lười quá, hoặc là về nữ công gia chánh là không biết là không được. Tức là phải biết cái đó đúng không? Lười thì chắc bên này không có lười em đâu. đàn ông em còn biết mà. Rồi, ngoại hình. Theo bạn thì bạn thích ngoại hình như thế nào? Nói chung là tính cách thì ưu tiên hàng đầu anh. Ngoại hình có thể xét sau. Nói chung cô gái cũng phải cao 1m6 đến 1m7, rồi tóc dài, da trắng, có má lúa hoặc răng khảnh. Trời ơi, vậy mà nói xem tính tình trước không cần ngoại hình. Ngoại hình là thứ hai, nói ra ngoại hình thấy ghê luôn vậy đó. Trời ơi. Trời ơi. Đó là hình mẫu lý tưởng mà. Hả? Hình mẫu lý tưởng. Lý tưởng hả? Em thích bạn trai em sao? Ngoại hình á thì chị qua chị coi cho. Cũng to cao như Quyền Linh ấy ạ. To cao như anh Quyền Linh. Dạ. Anh không có to cao nha. Dạ. Anh hơi mập chút thôi. Có da có thịt càng tốt. Để chị coi. Cao thì chắc là có cao rồi đó, mà không có to bằng anh Linh. Em lấy vợ về vợ thì nó bồi dưỡng cho to. Lấy vợ về và bồi dưỡng cho to. Mà sao em nói là ngoại hình quan trọng thứ gì mà em đưa ra tiêu chuẩn gì mà nhiều quá vậy? Hôm nay là hình mẫu lý tưởng nhé, chứ chị còn ngoài đời không sao. Không cần lý tưởng vậy cũng được đúng không? Chỉ cần tốt là được đúng không? Vâng. Chúc mừng em. Chàng trai kỹ sư này thì nói chung là phong thái hết sức là gọi là nghệ sĩ ha. Nhưng để xem bạn gái thế nào. Rất. Dạ, anh chào anh. Chào em. Dạ. Nữ hộ sinh. Em bắt đầu nữ hộ sinh bao lâu rồi? Dạ em học thì học 3 năm, còn đi làm mới 1 năm. Vậy à? Dạ. Em có thể nói cho anh nghe, cánh đàn ông nghe một chút xíu, cái người chuẩn bị sinh ra, cái niềm vui lớn nhất là gì? Niềm vui là chuẩn bị đón một thành viên mới trong gia đình ạ. Em ơi, lúc mà em khám thai hiện nay có nhiều người có con mà không có chồng không? Dạ cái đấy thường thì không ạ. Không hả? Dạ. Hay là em khám chính thức cũng có mấy người khám chui không? Có chính thức ạ, với lại làm ở trung tâm y tế nữa mà anh. Bạn ở đây có nụ cười rất là gì, có duyên. Rồi bây giờ thì chúng ta kéo màn lên để cho hai bạn gặp nhau. Chúng ta sẽ có 2 phút để trò chuyện xem chúng ta có đồng ý hẹn hò với nhau hay không. Kéo màn lên. Ngại quá. Có gì đâu ngại em. Mình coi như mình đang đỡ đẻ đi. Rồi. 2 phút, bắt đầu. Dạ, em trước đến chương trình thì anh cũng có bông hoa tặng em. Cái này là quà sơ cua vì quà thực sự là đang trên Đà Lạt chuyển về. Dạ em cảm ơn. Ngại quá. Trước tiên thì phụ nữ luôn được ưu tiên, thì em muốn hỏi gì với anh không? Dạ, anh Thanh Hóa, anh ở huyện nào ấy ạ? Anh ở thị xã Bỉm Sơn. Em Hà Trung, rất gần nhau ấy ạ. Dạ. Em có tìm vào duyên số không? Dạ, duyên số là có. Có. Vâng. Thì em có nghĩ đây là cái duyên của ông trời sắp đặt không? Duyên thì chúng ta trong cuộc sống mà nếu như gặp một ai ấy, thì chúng ta có duyên đấy ạ. Còn có số thì em không biết. Anh nghĩ là việc bây giờ chỉ cần thiết nhất là em bấm chuông, còn lại cứ để anh lo. Trời. Trời ơi, một cái lời đề nghị em cứ nhấn chuông, còn chuyện đòn lại để anh lo. Đó là đề nghị của chàng trai, còn bạn đề nghị thế nào? Đấy, hay
hay nhất là khoái, hay nhất là Không, tại nụ cười em nói như thế. có ai khen nụ cười Không em có chưa? đồng tiền mà có đồng điếu. Dạ. Có ai khen nụ cười em chưa? Dạ có chứ ạ. Nhiều chàng trai khen đúng không? Dạ không, toàn các cô làm rung thôi ạ. Rồi nhanh lên, còn 30 giây nữa. Anh có người ra trường không? À không, anh người dễ bị bắt nạt lắm. Thế được, em hơi đánh đá. Hết giờ. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để suy nghĩ chúng ta có đồng ý hẹn hò với nhau hay không. Và bây giờ 3 tiếng đếm bắt đầu. 1 2 và 3. Hết thời gian. Hình như bạn gái bạn có vẻ hơi hồi hộp bối rối nè. Lý do tại sao vậy? Tại bối rối trước anh. Anh hỏi nhiều quá. Nghe của Trang. Trước tiên bây giờ hai bạn hãy nắm tay nhau một cái để cho đỡ bối rối đã nè. Rồi hai bạn dắt tay xuống kia chuẩn bị đỡ đẻ. Rồi em cũng xin phép được nói luôn là hôm nay em có mặt tại đây thì em cũng rất là cảm ơn những người bạn của em đã ủng hộ em. Đâu mời bạn. Dạ cảm ơn em. Em chào Hiền Linh, chị Hồng Vân và các bạn ở trường quay ạ. Em Trang, bạn của Liên từ hồi học cũng 3 đến giờ. Em cũng người Quảng Nam, em cũng mới vô Quảng Nam được tuần, vô Sài Gòn được tuần. À vậy hả? Vô được một tuần. Dạ. Bạn đi vô quay nhưng mà thực ra em không có biết. Bạn nói là bạn vô bạn quay thôi em ráng mở lại thêm mấy ngày. Vậy hả? Em vô chơi thôi gì? Dạ, em vô là em ở công ty anh em, công ty Á Châu Asia. Rồi em thấy nhà trai sao? Có hợp với bạn thân của em không? Theo cảm nghĩ thật của mình nha, tại vì mình chơi với bạn mình hiểu tính. Bạn á, mình là bằng tuổi Liên, bạn này là bằng tuổi chồng mình, y chồng mình luôn. Nói chung là hợp. Hợp vậy không thủy là hợp, không thủy rất là hợp luôn, nam tương sinh luôn. Nhưng mà vấn đề bạn của em á là anh phải hiểu thế này nè, bạn em rất là hoàn cảnh. Thật ra bạn em hoàn cảnh á, nhưng bạn em cực kỳ lanh, sống ở nào cũng sống được hết. Bạn có thể làm nghề gì bạn cũng sống được hết, nhưng mà do bạn có hoàn cảnh như là bạn khó khăn á, bạn không có được những cái cơ hội để bạn vươn lên thôi. Cái bạn em rất là lanh. Nhưng bạn em là người phụ nữ của gia đình đó, rất là giỏi trong vấn đề nấu ăn. Còn ví dụ như mà anh thích bạn em sống ở đâu thì bạn em vẫn sống được, vì bạn em là người không có sự gò bó của gia đình, chỉ có một đứa con đi đâu là đi đó thôi. Cái này là nói thật, cái gì là bạn tính em nói thật. Dạ. Con gái đúng không? Con gái dễ thương giống mẹ em. Dạ. Con gái em là năm nay 14 tuổi. Hôm nay em đi con em rất là ủng hộ luôn. Con em suy nghĩ rất là thoáng. Con em luôn nói là muốn em tìm được một người nào đó mà thương yêu em, mà chăm sóc cho em. Còn em có hỏi con là con có đồng ý cho mẹ có chồng không á, thì nó đồng ý. Rồi hôm nay đi á thì nó có nhắn tin hỏi. Vậy không dẫn đi theo? Dạ, tại vì đang thi. Dạ. Rồi, ok, giờ em thấy hai người hợp đúng không? Em thấy hai người rất là hợp. Nhưng mà bạn em có một cái nhược điểm đó là bạn em cũng giống em, nóng tính, cho nên không thích là cứ nói thẳng. Nhưng mà khi mình nói thẳng ra rồi thôi là mình không có bỏ bụng. Cho nên anh phải, em nghĩ anh là một người giống chồng em á, cho nên anh cũng bị tha giống chồng em, cũng rất là dịu dàng và nhẹ nhàng giống như chồng em. Mình nghĩ là vậy đó. Đúng rồi, anh này là thấy là ấm áp nè. Rồi, Hiền, nói chung là Hiền. Cảm ơn em gái. Hậu đi với ai? Dạ hôm nay em đi với đại gia đình cũng đông á, 10 người luôn. Gia đình em á. Trời. Và đặc biệt là có bố em từ trên quê xuống. Có bạn. Rồi, xin chào trai. Hồi hộp không em? Ok. Bộ quà nhiều lắm hay sao mà chuẩn bị Nhiều kỹ lắm. quá vậy? Thật, Lâu đàn quá trai vậy? lúc nào ta cũng chu đáo, quà cáp phủ phê. Mời nhà gái giới thiệu về mình đi. Dạ, xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh, chào anh bên kia và chào tất cả mọi người. Xin chào. Dạ, em là Bích Liên, em đến từ Quảng Nam. Và hôm nay là em vào là ngày hôm qua và nay có mặt tại đây. Tên gì em? Em vẫn ở Quảng Nam hả? Dạ. Bích Liên. Dạ, em là Bích Liên ạ. Bích Liên. Đã đến từ Quảng Nam mới vô hôm qua. Dạ, em vô tối hôm qua, em vô lúc tới nơi là khoảng tầm 11 giờ đêm. Vậy đó hả? Dạ. Em làm gì Liên? Dạ, công việc của em là làm đẹp cho các ngôi nhà, em bán hoa phong lan. Em bán hoa phong lan hả? Dạ. Hoa phong lan hả? Dạ, hoa phong Trời lan cây ơi. cảnh nữa. Cây cảnh. Bán hoa ha. Được rồi. Con trai, Dạ giới em thiệu về mình cho nhà gái nghe đi. em xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Hồng Vân, Chào em. chào bạn gái bên kia, chào đại diện hai bên gia đình và tất cả quý vị khán giả.
Em tên là Lê Minh Hậu, sinh năm 1975. Hiện em làm giám đốc công ty phân phối cho một nhãn hàng chăm sóc ô tô của Đức tại Việt Nam. Ở đâu? Dạ, ở quận Bình Tân. Bình Tân ở Hậu hả? Dạ. Quê Hậu ở đâu? Dạ, em sinh ra ở Quảng Nam luôn ạ. Quảng Nam, Đà Nẵng. Dạ. Vậy đó hả? Cùng quê. Trời, hay vậy ta, cùng quê. Liên năm nay Liên nhiêu tuổi rồi? Dạ em năm nay là 39, là em sinh năm 82 á. Mấy? Em sinh năm mấy? 82. 82. Dạ. Anh kia là 75. Dạ. Thì mình cũng thua cũng đâu 7 tuổi hả? Tuổi tác ăn thua gì, tình yêu mới là chính chứ. Trời ơi, người ta 72, 27 còn được mà. Trời ơi, ông mốt này ông khó khăn quá thiệt á. Chắc tôi câm họng từ đây cho tới lúc mà hai người này cặp nhau quá. Nói nghe nè. Nói nghe nè, em có rung không? Bên Dạ. nhà gái tôi đang rung ông nội ơi. Đâu, đừng có đàn áp nữa. Thoải mái lên đi, Dạ. rung gì đâu. Cũng có hơi run, bởi vì nó cũng giống như là mình mới lớn mới yêu lại. Với lại thời tiết cũng thay đổi ha. Dạ, ở Quảng Nam hiện tại đang rất là lạnh, trời lạnh mưa mà. nữa. Mà vào đây thì thực sự là thấy rất là ấm áp. Sài Gòn đúng là đẹp. Ấm áp đúng không? Dạ. Rồi bây giờ em nói luôn cho bên đó cái điểm mạnh, điểm yếu của mình đi. Dạ. Dạ em xin bộc bạch là cái điểm mạnh của em á, là em là một người phụ nữ của gia đình. Nói chung là em rất là dễ hòa nhập với cái môi trường. Ví dụ như là trong công việc thì em rất là chuyên tâm vào công việc. Còn khi nào mà hết công việc rồi á, thì mình về với gia đình đó, thì mình là một người phụ nữ của gia đình. Em nấu ăn rất là giỏi. Nói chung là công việc nào em cũng có thể làm được. Dạ. Rồi còn cái điểm yếu của mình thì Điểm sao? yếu của em á thì em thấy là ví dụ như là em cũng hơi nóng tính một tí. Ví dụ cái gì mà em không thích là em hay nói thẳng ra. Nhưng mà dạ em nói ra là thôi, chứ còn không có để bụng. Em cũng ít giận gì ai, bởi vì thực sự là mình nghĩ là mình luôn dĩ hòa vi quý. Dạ. Rồi Em trai giới thiệu điểm mạnh điểm yếu cho mình cho bên Liên nghe đi. Dạ, em thì chững chạc, biết ứng xử với tất cả các mối quan hệ trong xã hội và gia đình. Có khả năng xử lý tất cả những cái khó khăn đến với mình trong công việc cũng như trong nội tâm, chuyển hóa những cái buồn phiền, những cái khổ não. Hay quá. Dạ. Và làm việc thì rất là hệ thống và có hiệu quả. Làm việc mà sếp của một hãng ô tô là dữ lắm mà, giỏi à. Dạ. Còn điểm yếu của em thì em cũng có lẽ là mình đôi lúc là mình cảm thấy mình thật thà quá, và mình cũng dễ tin người quá, và cũng hơi dễ mũi lòng nếu mà ai đó năn nỉ mình. Dạ. Đó là điểm yếu đó hả? Dạ. Thôi, nhà gái cho nhà trai biết có mấy mối tình rồi? Mấy mối tình rồi? Dạ em từ trước giờ là có 2 mối tình, nhưng mà một mối tình là yêu chính thức, còn một mối tình là người ta đang tìm hiểu em thôi. Nhưng mà em cảm thấy không hợp, cho nên em không có đồng ý. Cái mối tình dài nhất của em? Mối tình dài nhất của em là 2 năm. 2 năm? Dạ, nhưng mà tụi em chia tay bởi vì bạn ấy nhỏ tuổi hơn em. Bởi vì dù gì thì em cần một người trưởng thành, một người biết là người đàn ông của gia đình và biết chia sẻ với em. Cái mối tình mới đây là em chia tay bao lâu rồi? Dạ không phải gọi là mối tình, có nghĩa là em đang trong cái người ta tìm hiểu em á. Nhưng mà em thấy không hợp cho nên em không có cho cơ hội được. Như vậy là bao lâu rồi? Dạ được 4 tháng rồi. 4 tháng nay rồi. Dạ. Ủa là mối tình nào sâu sắc nhất em? Dạ mối tình 2 năm là sâu sắc anh. Sâu sắc là như thế nào? Dạ thì tụi em yêu nhau. Dạ nhưng mà do là không có hợp tuổi, với lại không hợp tuổi ở đây là bạn ấy nhỏ hơn em. Có đăng ký kết hôn gì chưa? Dạ không anh. Chưa, người ấy nhỏ tuổi hơn. Dạ. Cô bạn Liên thì muốn một cái người trưởng thành và gọi là vững vàng, đúng không? Dạ. Như là Nhưng mà sao trong hồ sơ lại có thông tin là đã ly dị rồi em? Dạ em đã ly hôn cách đây 10 năm rồi anh. Đó. Em đã từng ly hôn. Mình phải cho bên đây biết luôn. Dạ.
Tức là hôn đã ly nhân hôn trước. cách đây 10 năm rồi. Dạ. À. Em ly hôn cách đây 10 năm. Em được một cháu gái năm nay 14 tuổi ở với em, và một cháu trai 12 tuổi đang ở với ba. Tức là hai người con đúng không em? Dạ. Con cũng lớn rồi. Dạ. Hiểu rồi, có là trong quá trình 10 năm ly hôn đó là em có 2 mối tình đúng không? Dạ. Hiểu rồi. Và Rồi. bây giờ là coi như 4 tháng nay là mình đã không có một cái, nói chung là cái mối tình sau cũng không phải ta đeo đuổi Dạ, đâu. dạ, đó mình là không người có ta xếp vô đúng dạ. không? Ok, nhà trai ơi, Dạ nhà em trai nghe có chị. thể chia sẻ tình duyên về cái tình duyên của mình được không? Dạ em thì cũng đã có gia đình và ly hôn rồi chị. Lâu chưa em? Dạ khoảng gần 1 năm vậy, ly hôn gần 1 năm. Dạ. Mấy cháu rồi? Dạ có một cháu trai hiện tại đang ở với mẹ. Ở với mẹ. Dạ. Rồi em hiện nay ở với ai? Em ở một mình ạ. Một mình. Dạ. Ở nhà riêng tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Dạ. Ở nhà riêng ở Hồ Chí Minh sao không đón con về ở chung? Dạ thì nguyện vọng của con thì muốn ở với mẹ. Thì tạm thời thì vẫn để cho con ở với mẹ. Rồi như vậy là cả hai cũng đã lỡ những cái chuyến đò tình yêu. Chúng ta sẽ trao đổi với nhau để tìm hiểu nhau, biết đâu chúng ta lại cùng đi chung một chuyến đò tiếp theo, và những chuyến đò này sẽ là chuyến đò mãi mãi nha. Liên Hợp, vậy giờ em nghĩ là bây giờ cái người đàn ông gọi là cái mảnh ghép của em sau này sẽ như thế nào? Dạ. Em mong muốn. Thật sự bây giờ em mong muốn là có một người đàn ông trưởng thành, một người đàn ông của gia đình, vợ chồng là luôn lắng nghe và chia sẻ và thay đổi, chứ không phải là lắng nghe để mà để đó. Dạ. Cái nguyên nhân mình ly hôn là chắc có lẽ là do không hợp. Dạ, tụi em không hợp. Với lại anh ấy có chịu lắng nghe em không? Dạ không. Trước đó thì có thể là do tuổi đời của em cũng còn trẻ, em chưa hiểu biết nhiều lắm. Nhưng vợ chồng em không có tiếng nói chung, với lại em thích người đàn ông đó là phải là nhẹ nhàng nhưng mà vẫn có sự ấm áp ở trong đó. Ví dụ như vợ chồng là phải chia sẻ tất cả mọi thứ, vừa công việc vừa những cái suy nghĩ để cho vợ chồng có thể hiểu. Và em không thích người đàn ông mà vũ phu hoặc là có những lời em nói. sợ những người đàn ông vũ phu đúng không? Bởi vì trước đây cái cuộc hôn nhân của em á, bây giờ các cô gái hiện đại á, em đã từng bị như vậy đúng không? Các cô gái hiện đại ai cũng sợ chồng vũ phu, rồi sợ thêm một người chồng nữa là vũ nữ nữa. Hai đối tượng người ta sợ lắm, hiểu không? Chồng vũ nữ là chồng gì? Là là ý anh Linh anh nói là vậy đó, hiểu không? Chứ không phải là đi làm vũ nữ. Dạ. Ông nói nhiều khi ẩn ý, ông nó tìm ẩn quá, giống như gà tìm thì mình không hiểu được luôn. Thì đó, ta hay đưa lên trend ở trên Facebook á, với lại TikTok á, ta nói là phụ nữ sợ đàn ông chỉ 2 điều thôi, một là vũ phu, 2 là vũ nữ. Không biết phải hay không? Vậy mình có 2 cái đó không em? Có là mà đà. Dạ vũ phu thì em không có rồi, tại vì em rất là hiền. Đúng rồi. Chắc chị nhìn em chị cũng biết là em hiền như thế nào rồi. Còn vũ nữ thì rõ ràng là không có, khẳng không định có luôn. Dạ. Vậy em khẳng định luôn là em không có 2 cái đó luôn. Dạ không có. Men mà ta có con trai rồi mà. Rồi em nãy giờ em có nghe cái tâm sự của Liên bên đây không? Dạ. Thì đó, Liên mong muốn có một người đàn ông như vậy thì em cảm thấy là em có bao nhiêu % trong cái mong mỏi của Liên? Em có hơn 100% đó. Hơn 100% luôn? Dạ. Wow. Vậy thôi về sẵn đài vậy em nói luôn cái mong mỏi của em đi để coi Liên có bao nhiêu %. Dạ. Thì cũng một lần mình lỡ rồi trong cái hôn nhân, thì tiếp tới mình đi một bước nữa thì mình cũng đắn đo, cũng suy nghĩ về nhiều cái yếu tố liên quan. Và cũng trong cái chọn lựa sắp tới thì mình cũng mong muốn là tìm được một cái người bạn nữ, một cái người mà cũng lo quán xuyến được cái việc gia đình. Tại vì ngay từ xưa thì mình cũng nghĩ là cái chuyện mà kinh tế chính trong gia đình thì người đàn ông làm. Thì em nghĩ là mình có thể làm được chuyện đó, và rất cần một cái người phụ nữ họ có thể là chăm lo được việc gia đình, việc giữa hai bên nội ngoại nọ, và có thể chia sẻ được, nói chuyện được, quan trọng nhất là chia sẻ nói chuyện được với em trong cuộc sống, những cái vấn đề mà có thể nó xảy ra. Như vậy cái quan trọng nhất vẫn là đối thoại với nhau một cách nhẹ nhàng,
để tìm ra cái giải pháp để xử lý những cái vấn đề có thể xảy ra. Đúng rồi. Thì cái đó là cái quan trọng nhất. Trong cuộc sống ta nên nói chuyện nhau nhẹ nhàng, đừng Dạ. gây cấn với nhau. Dạ. Anh thấy giữa anh với bà mối kia hay gây cấn với nhau, anh cũng khó chịu lắm. Nhẹ nhàng Gây nha. là ông gây không á? Trong cuộc sống Ông gây nhẹ không á? nhàng với nhau Rất nha. là nhẹ nhàng, rất là vũ nữ. Ông tôi đề nghị ông vũ nữ giùm tôi cái đi. Nhẹ nhàng thôi nha. Ok. Rồi, Đây. thấy đàn trai hiền chưa? Rất là hiền. Đây ông có thể chào em gái. hỏi thăm bên nhà gái tôi nè. Ở Quảng Nam hả? Dạ. Em về nơi xứ Quảng ha. Dạ. Em nấu cao lầu được không? Dạ được, em rất là giỏi về nấu ăn nhưng mà em chuyên mì Quảng. Vậy là hay. Anh thấy Chuyên về mì Quảng. mì Quảng cũng được. Dạ. Cao lầu ăn cũng ngon, mì Quảng cũng Dạ. ngon mà. Mì cao lầu thì đúng rất là nó ở Hội An. Còn em là ở ngay thành phố Tam Kỳ. Tam Kỳ luôn. Dạ là em chuyên mì Quảng. Gà Tam Dạ. Kỳ. Gà, Trời gà, ơi, mì ngon. chị đang đói bụng quá mà em nói chi vậy Liên? Dạ. Rồi vừa rồi anh đi cứu trợ Dạ. Quảng Nam đó. Dạ em biết. Hả? Ăn cơm gà nó ngon. Dạ. Nhớ Tam Kỳ ghê ha. Dạ. Rồi, bây giờ là anh thấy bên đây một người đàn ông cũng rất là hiền lành. Dạ. Có thể là do cái mối tình, cái duyên trước đó, họ không có hợp với nhau. Dạ. Rồi không có duyên nợ với nhau, họ chia tay thôi. Dạ. Mình đừng cũng nói chuyện đó nữa, giống như em vậy ha. Dạ. Bây giờ mình gặp lại nhau để mình cùng bàn luận sao cho mình gọi là cùng bên nhau suốt cuộc đời thì được. Dạ. Nhưng thấy có cái này khó nè. Dạ. Anh ở lúc ở trong miền Nam. Dạ. Em ở Quảng Nam. Quảng Nam. Dạ. Cũng hai chữ Nam mà sao nó xa quá. Dạ. Xa quá. Dạ không sao, bởi vì em cũng đã xác định tư tưởng rồi. Cái vấn đề mà bạn đời của em ở đâu thì em có thể đi đó. Trời bởi ơi, vì khỏe vậy á. bởi vì công việc của em thì có ở đâu cũng có thể làm được. Dạ. Đúng rồi. Ở nhà riêng đúng không? Dạ. Có nhà riêng đúng không? Dạ. Ở mình đúng không? Dạ. Rồi khỏe. Cái nhà đó trồng lan được không em? Chắc chỉ treo thôi à chứ không Treo có trồng thôi, được. không trồng được. Dạ. Không có đất đúng không? Dạ không có đất. Nhà ở trên trời. Nhưng mà ban công thôi Dạ, trồng dạ. được chứ em. Dạ treo Trời thôi. ơi. Nhưng mà Trồng được. em có thích vợ em làm cái nghề gọi là trồng lan, bán lan không? Nghề đó hot không? Em thì cũng không có quá quan trọng về vợ làm cái nghề gì, mà cái nghề gọi là nó không có vi phạm đạo đức, không vi phạm pháp luật là được rồi. Và cái nghề làm đẹp cho đời thì nó cũng là tốt thôi. Đâu có, em không nặng cái chuyện đó. Nghề lan hot lắm á. Lan đột biến là giá mắc lắm á. Đừng lo. Dạ em không có kinh doanh cái mặt hàng đột biến. Dạ em Kệ chịu. có lan là được em. Dạ. Đừng có kinh doanh đẹp luôn là nó buồn lắm. Thôi bây giờ mình Hỏi cái người thân đi. hỏi người thân xong rồi cho hai bên gặp mặt họ Đúng cũng rồi. Dạ. Cũng hồi hộp lắm rồi phải không? Hồi hộp chưa? giờ còn rung nữa không? Dạ giờ hết rồi. Liên nha, Hậu nha. Rồi Liên đi với ai? Dạ em hôm nay em đi với bạn của em là bạn vừa học lớp mà cũng rất là thân. Và em cũng xin phép được nói luôn là hôm nay em có mặt tại đây thì em cũng rất là cảm ơn những người bạn của em đã ủng hộ em. Đâu mời bạn. Dạ cảm ơn em. Em chào Hiền Linh, chị Hồng Vân và các bạn ở trường quay ạ. Em Trang, bạn của Liên từ hồi học cũng 3 đến giờ. Em cũng người ở Quảng Nam, em cũng mới vô Quảng Nam được tuần, vô Sài Gòn được tuần. Vậy hả? Vô được một tuần. Dạ. Bạn đi vô quay nhưng mà thực ra em không có biết. Bạn nói là bạn vô vòng quay thôi em ráng mở lại thêm mấy ngày. Ồ vậy hả? Em Bạn cũng vô thân chơi mà. thôi gì? Dạ. Em vô là em ở công ty anh em, công ty Á Châu Asia. Rồi em thấy nhà trai thì sao? Có hợp với bạn thân của em không? Theo cảm nghĩ thật của mình nha, tại vì mình chơi bạn mình hiểu tính. Bạn á, mình là bằng tuổi Liên, bạn này là bằng tuổi chồng mình, y chồng mình luôn. Nói chung là hợp. Hợp. Về phong thủy là hợp phải phong không? thủy Tuổi rất tác là là hợp hợp. luôn, nam tương sinh luôn. Nhưng mà vấn đề bạn của em á là anh phải hiểu thế này nè, bạn em rất là hoàn cảnh, thật ra bạn em hoàn cảnh lắm, nhưng bạn em cực kỳ lanh, sống ở nào cũng sống được hết, bạn có thể làm nghề gì bạn cũng sống được hết, nhưng mà do bạn có hoàn cảnh gia đình bạn khó khăn á, bạn không có được những cái cơ hội để bạn vươn lên thôi. Cái bạn em rất là lanh, nhưng bạn em là người phụ nữ của gia đình đó, rất là giỏi trong vấn đề nấu ăn. Còn ví dụ như mà anh thích bạn em sống ở đâu thì bạn em vẫn sống được, vì bạn em là người không có sự gò bó của gia đình, chỉ có một đứa con đi đâu là lo đi đó thôi. Cái này là em nói thật, cái gì là bạn tính em nói thật. Con con gái đúng không? Con Dạ. gái dễ thương giống mẹ không? Đẹp giống mẹ Dạ không? con gái em là năm nay 14 tuổi. Hôm nay em đi là con em rất là ủng hộ luôn. Con em suy nghĩ rất là thoáng. Con em luôn nói là muốn em tìm được một người nào đó mà thương yêu em,
và chăm sóc cho em. Còn em có hỏi con là con có đồng ý cho mẹ có chồng không á, thì nó đồng ý. Hôm nay đi á thì nó có nhắn tin hỏi. Em không dẫn đi theo? Dạ, tại vì đang thi. Dạ. Rồi, ok, giờ em thấy hai người hợp đúng không? Em thấy hai người rất là hợp. Nhưng mà bạn em có một cái nhược điểm là bạn em cũng giống em, nóng tính, cho nên không thích là cứ nói thẳng. Nhưng mà khi mình nói thẳng ra rồi thôi là mình không có bỏ bụng. Cho nên anh phải, em nghĩ anh là một người giống chồng em á, cho nên anh cũng bị thái giống chồng em, cũng rất là dịu dàng và nhẹ nhàng giống như chồng em. Mình nghĩ là vậy đó. Đúng rồi, anh này là thấy là ấm áp nè. Rồi, hiền, nói chung là hiền. Cảm ơn em gái. Hậu đi với ai? Dạ, hôm nay em đi với đại gia đình cũng đông á, 10 người luôn. Gia đình em á. Trời. Và đặc biệt là có bố em từ trên quê xuống. Có ba của Hậu nữa hả? Từ trên Đắk Lắk xuống. Rồi, xin chào đại gia đình của Hậu. Trời ơi, thiệt á, chào đại gia đình luôn. Cảm ơn đại gia đình rất nhiều luôn ạ. Rồi, xin chào bác. Chào Quỳ Linh. Dạ. Bác. Dạ, chào tất cả mọi người. Chào cháu Liên. Dạ, con chào bác. Người ta thường nói bao nhiêu tình yêu cũng dồn về cho một mối, mà mối đó là mối gì? Là tình yêu đôi lứa. Thì có tình yêu đôi lứa mới nảy sinh ra xã hội này. Thì cái đầu tiên chúng tôi đến đây là thay mặt cho gia đình là bố của Hậu, xin gửi lời chào đến chương trình đã tạo cho đại gia đình chúng tôi và cùng như tất cả được hiện diện hôm nay tại đây. Và cái mà tôi mong mỏi nhất là trong cái mang đến cho chương trình và mang đến cho cuộc gặp hôm nay là một cái tình yêu thiêng liêng, bao gồm mọi tình yêu. Mà trong cái tình yêu đó là có cái tình yêu nam nữ là đặc biệt nhất, riêng đến hôn nhân. Mà hôn nhân á thì là có cái hai chữ là tình duyên và nợ, tình nợ. Thì cái duyên thì tôi nghĩ là hôm nay đã có rồi đấy. Còn lại cái nợ ấy thì tôi chỉ chia sẻ một chút là để nhường lại cho hai con có cơ hội của giờ phút này để tìm hiểu và nhận biết nhau, mình là có nợ với nhau. Thì sau đó mấy con phải cố gắng ổn định tinh thần và nhấn nút đi con. Trời ơi. Bác nay nhiêu tuổi rồi bác? Bác nay nhiêu tuổi rồi? Dạ tôi hả? Dạ tôi 78. Trời ơi, nhìn bác muốn trẻ hơn con luôn á. Con bác nói hay quá, bác hay quá. Rồi, cảm ơn bác từ Đắk Lắk xuống luôn á. Mốt còn ra Đắk Lắk rồi đó. Món bày Đắk Lắk. Rồi bây giờ thì chúng ta đã nghe ý kiến người thân rồi, mình mở rào cho hai bên gặp mặt thôi. Mở rào. Rồi tặng quà đi. Tặng quà nhau đi đó. Hoa quà. Lấy luôn cái bình nó tặng luôn cũng được. Bỏ cái này giùm em. Anh tặng quà cho em. Dạ. Em cũng có món quà tặng anh này. Giờ nhận qua nhận lại trước nè đó. Rồi đó. Dạ, cái món quà của em này là tự tay em làm. Dạ, nó sen đá nó mang cái ý nghĩa là sự kiên trì trong công việc, và trong tình yêu thì nó có sự ý nghĩa là sự sắc sâu, cho nên nó cũng thể hiện giống như tình cảm của em vậy. Em cũng chúc anh đó là trong công việc là luôn luôn có sức khỏe, có sự kiên dũng về sự bền bỉ giống như là sen đá vậy. Còn trong tình yêu thì cũng sắc sâu giống như em. Anh cảm ơn. Dạ. Tại vì anh không phải là cái người trồng hoa hay là bán hoa. Dạ. Thành ra là anh không hiểu lắm về cái ý nghĩa. Dạ. Thì anh nghe vậy thì anh cũng rất là vui. Dạ. Thì hôm qua thì anh đi lựa hoa để tặng. Dạ. Mà anh thấy đây là cái giỏ hoa nó đẹp nhất ở trong cái tiệm đó. Dạ. Đó thì thành ra là anh đặt mua cái giỏ này. Dạ. Hy vọng là em cũng thích cái giỏ đó. Và dạ. Em có biết ý nghĩa của giỏ hoa này không? Em nhìn em nói. Dạ thì
Trong này có hoa hồng là hoa tự nhiên, còn cái này có tên là hoa vũ nữ, nó thuộc dòng hoa phong lan, em cũng bán dòng này đây. Dạ, phong lan thì nó có tượng trưng á, nó rất là bền, là một cái loại hoa có sức sống rất là mãnh liệt. Dạ, chắc em nghĩ là anh cũng dành cho em như vậy thôi. Còn hoa hồng là tượng trưng cho tình yêu rồi. Dạ. Em để hoa bên đây, anh còn Rồi một em phần bỏ quà bông nữa. đây đi. Dạ. Em bỏ trong bông đây đi, đưa cho anh cái hộp luôn nè. Để đây, đó em gửi hộp để tí xíu. Đây. Dạ, anh giúp em. Còn cái hộp nữa đó. Anh còn một cái phần quà nữa Dạ. để tặng cho em. Dạ. Đợi Em Em mở thu ra quà được ra không? luôn nè. để anh mở ra. Em giữ giùm anh. Dạ. Tặng quà cho thấy ham. Có người đi Hà Nội Tại vì thấy quà gì hết trơn. Hoa nó xinh, nó đẹp, nhưng Dạ. mà vài bữa rồi nó cũng sẽ héo. Dạ. Còn cái quà này thì anh nghĩ là em có thể giữ làm lưu niệm lâu được. Dạ. Cho nên anh cũng đi tìm mấy ngày mới được cái quà này. Dạ. Cũng có cái công phu lắm. Và Có ngày ở đây nó có cái chữ là happy time. Dạ. Thì tiếng Việt nó là chúc mừng cái ngày mình gặp cái nhau. ngày hạnh phúc vui vẻ. Ừ. Thì cái ngày hôm nay thì anh không biết trước là thế nào, nhưng đối với anh đó là cái ngày hạnh phúc và Dạ. cái ngày vui vẻ. Dạ. Cho nên anh chọn, và nó có đề ngày ở trong này luôn. Dạ. Ngày 9 tháng 1 năm 2021. Dạ. Thì anh tặng cho em. Dạ rồi, em cảm ơn. Anh bỏ Đó, vào có lại. đứa gái có sẵn rồi, giờ kiếm đứa con trai nữa là đủ. Dạ, em cũng thích có em bé mà. Thì đó, giờ kiếm đứa con trai nữa. Dạ. Bên đây quá. đó. Rồi bây giờ về chỗ ngồi đi các bạn. Nào, chàng trai có ngỏ ý muốn tặng cho bạn gái một bài hát và tự đàn luôn. Đây. Nào, coi như là Dạ, đúng sở thích của em luôn. Bởi vì bình thường là em cũng hay đi văn nghệ cho câu lạc bộ Hoa Lan của chỗ em á, là mấy anh thường là đến đàn cho em hát. Dạ anh Thì, hát trước hồi anh đàn cho em hát. Anh tặng em và tất cả quý vị trong khán phòng hôm nay Dạ. một bài hát của nhạc sĩ Phạm Minh Tuấn, có cái tựa là Lối nhỏ vào đời. Dạ. Anh sẽ là dòng sông để em là biển rộng. Anh sẽ là gió lộng để em là mây bay. Anh sẽ là nắng mai để em là hoa đỏ. Anh sẽ là lối nhỏ để em bước vào đời. Đời em là chim én bay, đời em là hương tỏa đâu đây. Đời em là bình minh rực cháy, đời em là hạnh phúc tràn đầy. Đời em là câu hát ru, đời em là sáo diều vi vu. Đời em là tình yêu bỗng cháy, anh đã cho em mùa xuân này. Anh đã cho em mùa xuân. Hay quá. Wow. Nói bấm nút luôn đi, tôi là tôi bấm liền rồi đó. Hay quá. Đấy. Bây giờ Hậu đàn cho Liên hát rồi mới Trời hay ơi nữa đúng nè. rồi đó Hậu, Hậu đờn cho Đó. Liên hát thử. Dạ. Em hát hay quá rồi Hậu. Liên. Dạ, Đừng hôm để nay chị thua nha Liên. đến với chương trình và em xin được gửi một bài hát mang đậm cái quê hương của em. Đó là bài Yêu cái mặn mà của nhạc sĩ Trần Quý Sơn. Anh có thể đánh đàn cho em hát được không? Hay là em tự hát? Thôi em tự hát. Dạ. Nói Dạ. với muốn rap giờ cũng phải tập. Dạ. Cái chừng nha, đừng có vũ nữ. Mạnh mẽ lên nào. Em tự hát đi.
Nếu anh yêu cái mặn mà thì về Quảng Nam quê em. Nếu anh ưa cái nồng cay thì về Quảng Nam ân tình. Người ở miền Trung không ngại mưa ngại gió. Người ở miền Trung anh về anh sẽ thương. Nếu anh yêu những chùa chiền thì về Hội An anh xem. Nếu anh ưa cây nồng cay thì về Quảng Nam ân tình. Rồi về làng em nghe mùi xôi nêm mới. Rồi về làng em làm dâu nhà anh. Hát hơi thấp đúng không? Đúng rồi, nó hơi bị tàu ngầm, hơi bị giọng do- hay nè nha. do em Giọng ru rất là quá. hay đó mà bị tàu ngầm nè. Đúng rồi, Dạ. hát hơi thấp chút xíu. Rồi, được rồi đó, giao lưu âm nhạc xong. Bây giờ hai người cảm nhận về nhau đi. Dạ. Em có thích bài hát của anh không? Dạ em rất là thích. Bởi vì bài hát rất có ý nghĩa. Và em cảm nhận được là anh dành rất là nhiều tình cảm và sự đầu tư trong cái bài hát đó. Dạ. Thực ra thì anh cũng biết hát rất là nhiều bài. Dạ. Nhưng mà anh cũng lựa dữ lắm. Dạ. Thì có thể bài này nó không phải là cái bài hay nhất, nhưng mà cái bài nó cũng có ý nghĩa trong ngày hôm Dạ. nay đó. Thì không biết còn gì để nói nữa. anh Em sẽ nghĩ là đứa nhỏ đó. Dạ. Hai người cảm nhận đi là gặp nhau thì có giống như là hình dung không? Có cảm thấy xuyến xoắn không? Dạ, nói chung là cái cảm nhận của em là em gặp anh nhưng mà em thấy rất là gần gũi. Em thấy rất là giống như là em gặp anh ở đâu đó vậy. Mà em cảm thấy nói chung là ở anh có sự em có thể có sự tin tưởng. Đúng theo cái suy nghĩ của em. Còn em trai cảm nhận cô gái Quảng Nam thế nào? Thực ra thì mình cũng lớn lên, sinh ra ở Quảng Nam. Dạ. Nhưng mà không phải là lớn lên nhiều ở Quảng Nam. Dạ. 5 tuổi là đi theo gia đình lên Đắk Dạ. Lắk và xuống Sài Gòn. Thì thỉnh thoảng cũng có về thăm quê. Thì mình cùng sinh ra ở một cái nơi đó, một cái Dạ. miền đất đó, thì cũng có nhiều cái điểm nó sẽ tương đồng về văn hóa. Dạ. Về cái cách ứng xử ít nhiều nó cũng có. Thì và gặp em hôm nay thì thấy cũng có cái quê hương ở trong đó. Dạ. Nó cũng giúp cho mình cảm thấy gần gũi hơn. Gần lắm đó em. Đất Quảng Nam chưa mưa đã nắng, rượu hồng đào chưa uống đã say. Gặp nhau là đã say rồi đó. Dạ. Anh cho em hỏi là với em hoàn cảnh của em bây giờ em nuôi con á, anh thấy có ngày không? Anh không ngại. Dạ. Vì sau khi ly hôn thì cũng một trong hai người nuôi con. Dạ. Đó là bình thường. Dạ. Có thể là theo cái ý nguyện của con và Ừ. theo cái tình cảm nữa. Dạ. Thì anh không ngại về chuyện đó. Dạ. Chỉ có cái mình quan tâm nhất là giữa hai đứa có gọi là có rung động, có tình cảm với nhau. Dạ. Thì nó được thôi, xử lý hết. Dạ. Không có vấn đề gì. Dạ. Rồi vấn đề giờ hẹn hò thế nào nè? Một người ở miền Nam, người ở Quảng Nam cũng lo Rối. nhất điều này Bây thôi. giờ cái đó rối thì Dạ thì bây giờ cái chuyện hẹn hò thì em nghĩ là tụi em có thể nói chuyện qua Facebook hoặc Zalo để nói chuyện thường xuyên, chat với nhau để có thể hiểu hơn. Còn ví dụ vấn đề mà gặp nhau thì ví dụ em có thể sắp xếp vào hoặc anh có thể sắp xếp ra thăm em. Công việc của em thì nó cũng không có chiếm quá nhiều thời gian, bởi vì em chủ yếu là bán online và bỏ sỉ là cho khách hàng thôi. Dạ. Những cái mối sỉ mà em lấy hàng hoa ở đây là đa số là ở trong Sài Gòn. Dạ. Như là em lấy hoa từ Sài Gòn. Dạ, ở Bình Dương. Về Dạ. bán. Dạ. Rồi bây giờ mà cái chuyện mà hai đứa chuẩn bị cưới nhau đó, rồi có sinh con đẻ cái gì thêm hay không, rồi tính vào trong Nam hay không, hay Dạ. là đi về Quảng Nam bạn với nhau luôn đi. Dạ thì hồi nãy em cũng có nói rồi đó, nếu như mà em tìm được người mà yêu thương em thì chồng em ở đâu thì em ở đó.
Đối Em với có thể anh đi thì theo mình cũng chủ động được mọi thứ Dạ. ở trong Sài Gòn, thành Dạ. ra là nó không phải là cái vấn đề. Dạ. Có thể là ví dụ như mình cưới vợ thì mình cưới về nhà mình, Dạ. mình cưới về Sài Gòn ở, Dạ. đó, vậy thôi. Thì Còn- Dễ liền luôn ha. Còn về vấn đề sinh con thì em nghĩ là mình cũng nên có thêm một đứa con cho nó Ờ, vui. sinh con á, thì hai vợ chồng á, có con chung thì nó rất là tốt, rất là Dạ. hay. Dạ. Tuy nhiên thì anh cũng không biết nữa, tại vì mình lớn tuổi đó. Dạ. Cái đó cũng phải tùy theo ý kiến của bác sĩ nữa. Dạ. Nó Nhưng không mà chừng em có là- mong muốn không Mẫn? Em có mong muốn có một đứa về con mong muốn chung? thì vẫn muốn có một đứa con, Ừ. nhưng mà ở những cái độ tuổi lớn á, Không sao đâu em, cũng chuyện lo. đó y học phát triển rồi, tuổi lớn hơn ta còn sinh được mà. Trời ơi, có gì lo đâu, đúng không? Thì em vẫn open chuyện đó thôi. Ừ. Có nghĩa là mình vẫn có thể là để hai cái khả năng. Dạ. Sinh con được thì rất tốt, mà không sanh cũng không sao. Dạ. Rồi, Tại- vậy là khỏe rồi ha. Dạ. Bây giờ á là mình tiến tới, mình nắm tay cô gái một cái, rồi mình nói tất cả những cái suy nghĩ của mình về cô gái đó. Nắm hai tay cô gái đó, nhìn thẳng vào mắt, bước tới đi Hậu. Đó. Trời ơi, nắm hai tay nhìn thẳng vô mắt cô gái, hai tay luôn, nhìn thẳng vào mắt cô gái. Đó, coi mình muốn nói cái gì, rút ruột rút gan ra đi, mình nói đi đó. Quảng Nam với nhau mà. Biết nói gì đây. Nói đi. Em nói cái cảm xúc của em khi mà Ừ. em gặp cái người phụ nữ này, cái điều em mong muốn sau cái ngày hôm nay. Có muốn uống rượu hồng đào không? Theo anh nghĩ á, thì cái ấn tượng ban đầu á, thì ổn. Dạ. Tuy nhiên để mà hiểu nhau nhiều hơn thì cần phải được hẹn hò. Dạ. Và có thêm thời gian. Dạ. Thì thôi thì em bấm nút đi. Nhớ là em Đúng bấm rồi anh đó. cũng bấm câu, chứ. câu đó chị thấy là thực tế nhất luôn. Dạ. Ừ. Dạ rồi, em ghi nhận. Rồi đó, được rồi đó. Linh ơi, hai bạn nháy nhó nhau là bấm nút rồi. Thôi nói chung vai trò của mình đến đây cũng là chấm dứt rồi. Làm gì mắc cỡ gì Hậu? Hả? Thấy trong lòng sao Hậu? Dạ nó cũng run run anh ạ, xúc động. Run đúng không? Run run, dạ. Có ba ngồi đây nha. Trời, mà hôm nay là background của nhà em là quá mạnh Đại rồi. gia đình luôn đó. Đúng không? Rồi. Liên thì là chỉ có đơn thương độc mã một người bạn thôi. Background của Hậu mạnh quá. Để tay vào nút bấm và làm theo những gì mà trái Để tim vòng mình qua. mách Đây, bảo. bên đây. Đó, Đúng rồi. Nếu chúng ta cảm giác rung động, nếu chúng ta cảm giác đây là một nửa mảnh ghép của mình, đừng ngại ngùng bấm nút. Và khi chúng ta bấm nút, chúng ta phải thật sự có trách nhiệm với nút bấm đó nha các bạn. Bấm nút không phải đi uống cà phê, bấm nút không phải để vừa lòng một ai đó, mà chúng ta bấm nút bằng cả trái tim của mình. Chuẩn bị. Sau 3 tiếng đếm. Rồi, 1 2 3. Hết thời gian. Cái gì mà bấm chậm Em vậy? phải nghe một cái Hậu á là đúng là nghề nghiệp á, có nghĩa là xe cộ là anh rà cho nó thiệt là trúng rồi, anh có cái nút đúng rồi á, anh mới làm một cái cạch mà cũng nhẹ lắm, tại nó vô khớp á. Coi ghế ghét này kia, coi xăng cộ này kia. Đó, xong xuôi coi hết đủ rồi. hết cửa đóng chưa rồi mới đề máy. Đúng rồi đó. Trời ơi, sếp của một Chậm mà chắc. công ty bán ô tô thì cũng mạnh mẽ lên chút xíu nha Hậu. Dạ. Rồi bây giờ chính thức trước mặt gia đình của mình, trước mặt bà con, trước mặt tất cả mọi người, mình đã chính thức hẹn hò với nhau. Nắm tay nhau đi. Nắm đi em. Nắm đi. Hẹn hò thiệt rồi đó. Rồi bây giờ là mình nói với gia đình bạn gái, nói với ba, với anh chị, bà con của mình sẽ như thế nào nào Hậu? Kia kìa, ba mẹ của bạn gái coi như đang ngồi coi truyền hình đó. Em nói đi. Kính thưa ba mẹ của em Liên và đại gia đình, thì hôm nay cũng có cái duyên lành và tạo được chương trình truyền hình tạo điều kiện để gặp gỡ, tìm bạn hẹn hò. Thì bước đầu thì con cũng gọi là bước đầu tìm được bạn,
và chấp nhận sự hẹn hò trong tương lai sắp tới. Cũng con hy vọng là sẽ thành đôi. Trở thành đôi và sẽ mang lại cái Dạ, cái hạnh phúc cái người cho- bạn gái của mình ha. Rồi. Dạ. Rồi, em nói gì với bố? Ba nè, với Dạ, con chào bác, con chào đại gia đình nhà anh Hậu. Thì thực sự rất là vui và cảm thấy rất là bất ngờ, bởi vì buổi ngày hôm nay là con và anh Hậu đã bấm nút hẹn hò. Thì bước đầu thì hẹn hò thì con cũng hy vọng ấy là cái duyên của tụi con được gặp nhau và tụi con sẽ xây dựng một cái bước đệm thật là tốt. Nếu như mà cảm thấy mình hợp nhau thì tụi con sẽ có những cái kế hoạch đem lại cái niềm vui và cái hạnh phúc cho gia đình. Và bản thân con thì một người con gái Quảng Nam thì rất là chân chất, một người phụ nữ của gia đình. Thì con cũng tự tin nhớ là nếu như mà được làm dâu của nhà bác thì con nghĩ là con sẽ làm tốt cái ở nhà bác. Con mong là con được về Dạ. để nấu cho bác ăn những món Dạ. ăn Dạ. của quê mình. Con tự tin là Đó. con sẽ làm tốt cái nhiệm vụ của mình. Về Đắk Lắk đi con. Rồi xin phép ba cho tụi con hôn nhau cái. Hôn má đi Hậu. Hôn quyết liệt vô. Anh sẽ là dòng sông để em là biển rộng đó. Anh sẽ là lối nhỏ để em bước vô đời đó. Vô. Gì vậy? Gì núp giống như là Cái nào ôn hôn thắm thiết là tình hữu nghị thôi. Ừ. Còn này mình là gì đâu mà- hẹn hò cho nên là mình phải đặt nụ hôn vô má của bạn gái. gì vậy? Không được, cái này là áp má rồi. Nè, nói này nè. Đó, nó rõ ràng vậy chứ. Ai, đúng nào. Trời ơi, cả gia đình một cổ vũ cho Hậu Vậy mới được chứ. Trời ơi. Trời đất ơi, thiệt tình. Không lẽ tôi đi theo mấy cặp tình yêu tôi hướng dẫn họ hoài chứ thiệt. Đi ông đi có thời gian thì đi hỗ trợ đi. Đầu tiên là Hậu với lại cái bạn hồi nãy đó. Cặp nãy đúng không? Với cặp này đúng không? Đầu tiên Trời. ông đi Đắk Lắk, ngày mai mốt ông lên Đắk Lắk. Mốt rồi, đi đúng Đắk Lắk không? á, mát mốt lên bắn cái rửa chén sạch đó. Đó, chút xíu là em phải ra em hỏi liền. Tai buông ra hết trơn rồi. Đừng có về liền ngày mai đó. Gì Ít hôn nhất nhau? ở đây vài bữa nữa. Hôn nhau với tay người ta phải nắm chặt rồi hôn nhau một ý. Nó vậy với tình yêu chứ hôn gì đâu, buông ra. Thôi được rồi, tặng quà đi. Em đừng nghỉ cơm trưa nào. Sáng thì chưa ăn uống gì trên. Cũng đỡ, cũng khói rồi đó. Tôi giờ tôi khói lắm rồi đó. Nè, về tặng cho ba hộp. Đấy, hộp. Dạ. Không xài đưa tôi xài hết cũng được. Rồi đây, mắc he bị uống mọc tóc ngăn ngừa rụng tóc. Dạ rồi, để tặng cảm cho ơn. hai bạn. Cảm ơn chương trình. Đây còn nữa, quà cáp tụi em còn nhiều lắm. Chương trình tặng quá trời quà. Đó. Bữa nào đi phượt Đắk Lắk cũng được nè. Đó, đi Cô phượt gái luôn. nón hồng này, đội nón này nổi dữ rồi nha. Đó. Nón bảo hiểm Rồi sao? M139 công ty bảo hiểm Á Châu nha, kiểu dáng trẻ trung, thời trang hiện đại, đội là đẹp, đội là nặng ý. Đội là đẹp, Đội là đẹp chứ không có đội là nặng. Thôi, đây là món quà của máy lọc không khí Toshiba CAS N30 VN. Trời Còn gì ơi, nữa không? tốt lắm á, cái máy lọc này xài tốt. Rồi. Rồi bây giờ quá trời này không bưng nổi đâu, lên Thôi, ơi, xuống đi, đi bưng xuống xuống đi sau. rồi Dạ. chương trình Đó. gửi xuống. Dạ rồi, cảm ơn chương trình. Rồi, đi qua Rồi, đi chúc hai đứa qua hạnh chào. phúc nha, đi qua Đi đây. này hai đứa đó. Qua chào. Qua chào bác. Gia đình đại gia đình cái nha. Rồi đi xuống đi Xuống đã dưới nào. chào cô gái, xuống chào ba chồng tương lai cái nha.